rằng là đối với cái gì mà em và anh đã cùng nhau trải qua, anh tin là quyết định của em và anh hôm nay sẽ cùng nhau tự sản xuất. Chúc hai bạn trăm năm hạnh phúc, mãi bên nhau, yêu thương nhau đến đầu bạc răng long. Xin cảm ơn.
được chứng kiến tình yêu của hai em từ khi bắt đầu đến khi đơm hoa kết trái. Tiếc là đến cái giây phút mà quan trọng nhất khi mà hai em chính thức đến với nhau, chính thức trao cho nhau lời hẹn ước trăm năm thì chị không hề ở cạnh để chia vui cùng các em. Nhưng mà từ xa thì chị muốn gửi đến các em những tình cảm và những lời chúc tốt đẹp nhất. Hy vọng rằng hai em sẽ tận hưởng cái cuộc sống lứa đôi ngọt ngào bắt đầu từ ngày hôm nay. Và những ngày tháng sắp tới, các em sẽ nắm chặt tay nhau đi qua những ngày mưa hay ngày nắng, cả những lúc vui hay lúc buồn. Và rồi 5 năm sau nữa, 10 năm sau nữa hay rất nhiều năm sau nữa, các em sẽ vẫn thấy bên cạnh mình một người luôn ở đó yêu thương, bao dung và che chở cho mình như ngày đầu tiên. Hy vọng những điều tốt nhất sẽ đến với các em, với tình yêu của các em và với cuộc sống sắp tới. Happy wedding! Nhân dịp đám cưới của Ánh và Cường, chúng mình không về được để chung vui cùng các bạn. Nhưng mà chúc từ xa là Ánh với Cường sẽ trăm năm hạnh phúc. Có thật nhiều con cái. Ủa, con làm gì đấy? Con chúc cái gì mẹ? Con chúc mẹ Ánh đi, con chúc chúc mừng đám cưới. Con chúc mừng cưới. Cưới, chúc mừng. Chúc mừng cưới. Happy wedding. Happy wedding, baby. Chúc Ánh và Cường gặp thật nhiều may mắn. Lúc nào cũng hạnh phúc. Và sớm gặp lại hai bạn nha. Congratulations, coach you. I was congratulations, coach you say it. Congratulations, kisses. We love you. Are you? Xin lỗi Ánh và Cường vì chị đã không thể về kịp để dự đám cưới của hai đứa. Vì thế chị quyết định dùng cả thanh xuân của chị để làm clip này. Tân hôn chắc là sẽ vui. Nên chị hy vọng hai đứa có thể cùng nhau tận hưởng trọn vẹn niềm vui này. Và cuộc sống hôn nhân có thể cũng sẽ có gặp nhiều khó khăn và thử thách. Thì chị chúc cho hai người sẽ dù có thế nào đi chăng nữa sẽ luôn luôn biết thông cảm, chia sẻ và tin tưởng lẫn nhau để cùng vượt qua mọi khó khăn. Chúc cho tình yêu của hai đứa sẽ luôn luôn tươi trẻ và bền chặt. Cường sẽ không bao giờ làm anh phải buồn. Và anh thì xài Cường thì đừng xài hao quá đấy. Chị về lại công nhận cho thằng em của chị. Happy wedding. Chào Cường và Ánh, từ Quang Anh đây. Đầu tiên thì cho được xin lỗi vì không thể về dự đám cưới hai bạn được. Rất tiếc vì chưa cơ hội được chính thức gặp Ánh, cũng như lần này có thể về chung vui với hai bạn trong cái ngày vui nhất cuộc đời này. Tôi thì cho gửi trước tấm lòng cũng như là vài lời chúc qua video vậy. Đầu tiên thì cho tôi chúc mừng Cường và Ánh đã đặt những bước chân đầu tiên trong một chặng đường mới, chặng đường mà hai bạn sẽ luôn đi bên nhau. Tôi chúc hai bạn sẽ thật hạnh phúc trong ngày vui nhất của mình. Chúc hai bạn sẽ luôn hạnh phúc bên nhau, cùng nhau vượt qua và thử thách. Cuộc đời sẽ chẳng bao giờ là đơn giản, chẳng bao giờ là dễ dàng cả. Nhưng tớ tin rằng hai bạn thì cứ vẫn sát cánh bên nhau sẽ có thể vượt qua tất cả mọi thử thách. Còn nếu bao giờ có cảm thấy mệt mỏi quá thì cứ kéo nhau sang nghỉ ngơi ở London, nơi mà mọi thứ bắt đầu. Ở London thì Cường và Ánh yên tâm là chừng nào tớ có ở đây thì sẽ luôn có người welcome bạn khi hai bạn đến đây. Một lần nữa cho tớ gửi lời những lời chúc tốt đẹp nhất đến hai vợ chồng và mong rằng hai bạn sẽ luôn hạnh phúc thế nhé.